Rồi, tôi share lên Facebook luôn để cho mọi người ta cùng nghe. Thì hôm nay tôi quay trực tiếp thôi, chứ tôi không quay kiểu cũ nữa. Thì để tiếp tục là tôi nói về cái chương trình đầu tư cho những nước nghèo, những nước đang phát triển. Thì hiện tại nãy tôi nói với các anh chị là những tập đoàn đa quốc gia và những công ty mà gọi là hợp tác công nghệ giữa hai bên, gọi là tư sản giữa hai bên họ hợp tác để mà phát triển ra. Thì ở những cái nước nghèo á các anh chị, họ rất là sợ khi mở cửa kinh tế với các anh chị. Và các anh chị luôn dùng cái sức mạnh gọi là cái sức mạnh tiền bạc và cái sức mạnh công nghệ của các anh chị mà để đè những cái nước nghèo thôi, cái nước nghèo thôi. Các anh chị cái đầu tư qua đó, những cái người ta không có, các anh chị đè người ta. Nhưng mà rồi đè được một lúc á, trong cái giới tư sản của các anh chị nó sẽ chia ra thành hai phần. Ví như ngày xưa đi, để mà tôi đưa được thế giới đi vào một cái trục cân bằng đi, là đầu tiên á, là tôi ra cái gọi là cái nhiên liệu nước, khí đốt bằng nước, là tôi đem qua bên châu Âu á. Lúc đó tôi mới thuyết phục Angela Merkel là thủ tướng Đức đó, để tôi mời bà qua đầu tư bên thế giới cộng sản, để cho các anh chị thấy rằng là trong cái giới tư sản của các anh chị là đã có những người chấp nhận hợp tác với chúng tôi rồi đó. Thì tôi mới có thể đưa thế giới đi tới một cái trục gọi là trục hòa bình được. Chứ nếu mà tôi không làm được chuyện đó thì không có những cái video clip như ngày hôm nay đâu. Tại vì các anh chị sẽ không bao giờ chấp nhận cái chuyện đó. Thì bất kỳ một cái thế giới nào cũng vậy, thế giới cộng sản hay là thế giới tư sản cũng đều có những người gọi là bảo thủ. Thế giới tư sản cũng như vậy. Khi mà bây giờ các anh chị cầm tiền đi, các anh chị cầm công nghệ đi, mà tôi kêu các anh chị đưa cái công nghệ của các anh chị cho tôi đó, thì chắc gì các anh chị đã đưa cho tôi, phải không? Ở đây là tôi nói trắng ra là như vậy thôi. Dễ gì mà các anh chị đưa cái công nghệ đó cho tôi. Trừ khi nào không, tôi có một cái mô hình mà hợp tác làm ăn mà gọi là phù hợp với các anh chị, mà gọi là có lợi cho các anh chị đó, thì các anh chị mới được. Mà nói trắng ra cái mô hình hiện tại là các anh chị không thể nào mà khai thác được cái thị trường vô sản. Các anh chị chỉ có thể khai thác được cái thị trường của các anh chị thôi, cái thị trường tư sản thôi. Và các anh chị liên tục chạy về phía trước. Các anh chị chạy từ thời gian lao động nè, chạy từ cái chuyện tiền lương nè, chạy từ cái chuyện công nghệ, chạy từ cái chuyện tự động hóa. Như là cách mạng 4.0 đó. Rồi từ cái đó nó mới ăn như những cái thứ khác. Là các anh chị chạy liên tục, thế giới tư bản họ cứ tà họ đi ở sao. Nhưng mà nói trắng ra mà nói với các anh chị luôn, khi mà các anh chị mở cửa thôi, các anh chị buông công nghệ qua bên đây, các anh chị đầu tư, các doanh nghiệp của các anh chị, các doanh nghiệp đa quốc gia họ sẽ chịu tổn thất. Nhưng mà nói thiệt với các anh chị là cái đó chỉ là một cái ngắn hạn thôi. Họ sẽ không có cái tổn thất gì hết. Họ sẽ cắt giảm nhân sự, họ sẽ thu gọn bộ máy, và tất cả họ sẽ trở nên tự động hóa. Và chính thức lúc đó mới là cách mạng 4.0 đó. Họ sẽ tự động hóa cho các anh chị xem. Họ sẽ đuổi hàng loạt nhân sự của họ ra khỏi công ty để mà họ tự động hóa. Tại vì bây giờ họ không thể cạnh tranh được với những hàng giá rẻ. Giống như Fortuner đi thì làm sao mà cạnh tranh với Zone Z8 được. Trong khi người ta có 700 triệu, mình tới 1 tỷ. Mình mắc hơn người ta 300 triệu đó, là làm sao mà mình cạnh tranh được đấy. Chỉ có một vấn đề duy nhất là phải tự động hóa, là phải 4.0 toàn bộ những tập đoàn đa quốc gia. Còn những cái người nghỉ việc đó thì bây giờ công ty nó mở quá nhiều rồi, bây giờ nó còn nhiều công ty hơn hồi đó nữa, thì không lẽ không có chuyện làm, là cái thứ nhất. Cái thứ hai, bây giờ chính phủ họ mở luôn cái khởi nghiệp luôn, họ cho phép những cái người gọi là vô sản đó, những cái người đi làm mướn đó, mà có lý tưởng thôi, có đam mê thôi thì đi ra khởi nghiệp. Bây giờ thì người ta đã cho phép tới cái cỡ đó rồi, thì nói chung mình cũng không nói gì hết, là không có sợ thất nghiệp nữa. Anh có thể làm ở cái nước Mỹ cũng được, nếu không mà anh về Việt Nam anh làm vẫn được. Ở đây tôi vẫn cho phép anh làm chứ tôi đâu cấm anh đâu. Thậm chí anh không có tiền luôn, anh về Việt Nam anh khởi nghiệp, tôi vẫn cho phép anh về đây anh khởi nghiệp, chứ đâu phải tôi cấm anh đâu. Thế giới vô sản bây giờ tôi đã mở cửa rồi, tôi đã chỉnh đốn lại rồi, chứ không phải như ngày xưa. Thì đó, nó ăn vô cái chỗ đó. Không phải như hồi ngày xưa. Hồi ngày xưa là người ta cấm, người ta không cho. Còn bây giờ tôi thoải mái thôi. Ở bên nước tư bản họ không cu mang các anh chị gì, họ không tạo điều kiện gì các anh chị qua đây, tôi tạo điều kiện. Thấy không? Thì bởi vì nói chuyện mà khi mà cắt giảm nhân sự, tỷ lệ thất nghiệp tăng là không bao giờ có. Tỷ lệ thất nghiệp sẽ không bao giờ tăng, mà thậm chí có thể giảm. Tại vì cơ hội làm ăn nó nhiều hơn, guồng máy kinh tế nó xoay nhanh hơn.
Nó không chỉ là những tập đoàn đa quốc gia nữa, nó nhiều lắm. Nó là tập đoàn đa quốc gia có thể mang tính toàn cầu đi, và tập đoàn đa quốc gia nó mang tầm khu vực đi, và tập đoàn đa quốc gia nó mang tầm 1-2 nước. Nó vẫn có. Và tôi hiện tại luôn, tại sao Việt Nam tôi không có cho xây dựng tập đoàn đa quốc gia, chỉ có 1-2 hãng thôi. Và tất cả tôi là tất cả những cái đầu tư của tôi hiện tại luôn đó, của thế giới cộng sản luôn, không bao giờ có tập đoàn đa quốc gia, chỉ có 1-2 hãng thôi. Còn đa phần là tôi đầu tư chung với những cái người khác. Tôi vẫn có đầu tư nước ngoài chứ, đầu tư trên dưới 100 nước, chứ làm sao không có. Việt Nam đầu tư nước ngoài, Việt Nam cũng không phải là nghèo. Nếu mà nói trắng ra là gì, chỉ thua nước Mỹ thôi, phải không? Nước Mỹ, nước Nhật thì giàu quá thì tôi không dám so sánh thôi, chứ cũng có tầm Đông Nam Á này Việt Nam cũng đâu có thua ai, phải không? Nhưng mà tôi không có đầu tư tập đoàn đa quốc gia, tại vì tôi không muốn cạnh tranh với các anh chị, phải không? Tôi lại đầu tư cái chuyện khác, vậy thôi. Tôi cũng cứ đầu tư nước ngoài thôi, nhưng mà ở cái cách làm việc giữa tôi và các anh chị nó khác nhau, và nó khác nhau ở ngay trong cái chỗ đó đó. Mà nếu mà các anh chị mà không buông công nghệ của các anh chị ra, các anh chị sẽ không phát triển được. Tôi nói thật, nếu mà vào thời điểm này luôn á, là thì các anh chị cũng biết những tập đoàn đa quốc gia của các anh chị đang bị gọi là nhốn nhào, thấy không? Và họ đã hỏi các anh chị rất nhiều, tại sao bây giờ là bên thế giới vô sản người ta siết thị trường rồi, thì các anh chị có cái chiến lược gì, thấy không? Tại vì ở thế giới vô sản họ làm ăn kinh tế không có lợi các anh chị đâu, nhưng mà tôi thì khác. Tại vì tôi học của các anh chị ra mà, tôi học của nước Mỹ với nước Đức mà. Tôi rất là hiểu các anh chị. Tôi chưa qua bên đó thiệt, nhưng mà tôi hiểu kinh tế các anh chị. Bởi vì tôi xây dựng cái mô hình là nó khắc phục được tất cả các nhược điểm của nền kinh tế tư bản. Mà các anh chị cũng chưa thể ngờ được là tôi có thể hiểu được cái nền kinh tế tư bản mà trong khi tôi chưa có đi qua bên đó. Thì nói chung là cũng đơn giản thôi, chứ cũng không có gì khó. Thôi tôi có điện thoại đây, lát nữa tôi quay tiếp.